Hành trình săn rắn lần này của mình bắt đầu từ Di Linh, Lâm Đồng, cuối cùng dừng chân tại vùng đất cát Bình Thuận, từ rừng sườn xanh mát mẻ đến sa mạc khô cằn. Hãy cùng mình khám phá nhé mọi người. Hiện tại thì mình đang ở tỉnh Lâm Đồng của Việt Nam. Chúng ta thì ở khu vực của mình thì vừa mới có một cái cơn mưa rất là lớn, và nếu như mà cái micro nó đủ tốt, mọi người có thể nghe được cả cái âm thanh của lưỡng cư nữa. Thì hôm nay cái mục tiêu của mình ở Lâm Đồng hôm nay là tới là mình đi dắt một anh bạn người nước ngoài, khách của mình đến từ Đức. Thì mình sẽ dắt anh đi tìm các loài vật sắc lưỡng cư. Thì mục tiêu của tụi mình ở khu vực này hôm nay thật ra là có rất là nhiều, tại vì đa phần là cái loài ở Việt Nam mình thì anh chưa thấy, nhưng mà có cái mục tiêu, một trong mục tiêu lớn nhất chúng ta hôm nay đó là con rắn lục núi, một trong con rắn rất là hiếm thấy ở khu vực của miền Nam chúng ta. Tuy nhiên thì khá là dễ thấy ở khu vực Đà Lạt, nếu mọi người có hay lên những cái group mọi người xem. Thì ok, thì lát nữa hiện tại mình đang ở khách sạn thôi, cái homestay đó, cái homestay. Thì lát nữa tụi mình sẽ đi ra cái khu vực để soi rắn lục núi, và cố gắng sẽ tìm thấy được càng nhiều rắn càng tốt cho mọi người xem nha. Thì mới đi một xíu thôi, tụi mình đã tìm thấy được thằn lằn ngón đầu tiên trong đêm nay rồi mọi người ạ. Thì trước mặt mọi người đây là thằn lằn ngón bi đúp, một loài thằn lằn ngón đặc hữu của Việt Nam chúng ta. Thì đây là một cái loài có rất là nhiều khu vực này luôn, và đây là một trong những cái thức ăn chính của mấy cái con rắn. Ở đây là rắn lục miền Nam là phổ biến nhất. Tụi mình vừa mới đi khoảng tầm 100 mét nữa thôi, tụi mình đã rất là may mắn khi mà tìm thấy được cái bàn rắn đầu tiên trong đêm nay luôn. Thì trước mặt mọi người đây đó là rắn lục miền Nam, một loài rắn sở hữu độc máu rất là nguy hiểm nha mọi người. Tuy nhiên thì cái bàn rắn này chỉ mới là cái kích thước baby thôi. Thật ra thì hơn baby một xíu. Thì cái loài rắn này á, nó khác so với cái con mà lục đuôi đỏ, lục mép trắng mà mọi người thường thấy á, ở chỗ là con rắn này nó xanh lá cây hoàn toàn luôn. Thì tiếp tục là một bạn thằn lằn ngón nữa mọi người ạ. Thì thằn lằn ngón ở đây có rất là nhiều luôn. Tại vì nó ở đây nó hầu như là không có những cái tác động từ bên ngoài á. Và khi mà mọi người thấy thằn lằn ngón nó nằm ở đây ấy, thì thường là sau những cái cơn mưa về rất là rắn nó rất là dễ ra để nó ăn các bạn thằn lằn ngón này. Thì lúc mà tụi mình trên đường đi về, tụi mình rất là may mắn. Lúc mà mình dừng ở cái cây này nè, mình có nói với anh Marco là, trước đó mình đã từng thấy một cái con rắn ăn sên ở đây. Tại vì anh Marco ảnh, hỏi mình là ảnh muốn tìm, con rắn ăn sên, thì cái mình mới nói với ảnh là, trước đó mình thấy một con rắn ăn sên ở đây nè, nhưng mà sao hôm nay không thấy nữa. Thì, lúc đó khá là buồn, tụi mình tính là đi về luôn rồi, nhưng ai ngờ anh Marco ổng kêu: "Mày đúng rồi Lâm à." Thì ảnh chỉ lên trên cây, ảnh kêu: "Đúng rồi, con rắn này mày nói đúng, nó vẫn đang nằm ở đây nhưng mà nó nằm cao hơn thôi, nó nằm, trên cái cây và nằm sau những tán lá luôn, nên là mình hông có thấy." Với lại, thiệt tình là chắc là một phần lúc đó mình đã khá là mệt rồi á, cho nên là mình không có nhìn được nhiều nữa. Thì trước khi mà tới đây thì tụi mình đã phải tắm một cơn mưa bão rồi sương mù rất là nặng luôn, không thấy được cái gì hết. Yeah, Và đây là một cái bạn rắn ăn homicides. sên, thì cái con rắn ăn sên này giống như cái tên Ừm, của nó thôi, nó, sinh ra chỉ ồ, để ăn ốc sên thôi, nó không cắn được mình, hoàn toàn vô hại với con người luôn nha mọi good. người. Đó, mấy người có thấy, cái con này là, như mình có để tên ở đằng trước, con này là Pares formosaensis. Một buổi sáng đẹp trời mọi người ạ. Thì tối hôm qua phải tầm 3 giờ sáng mình mới về tới nhà và mới đi ngủ, nên là hôm nay tụi mình dậy rất là trễ. Phải tầm 9 giờ mấy mình với anh Marco mới dậy và tắm rửa sạch sẽ để mà chuẩn bị. Bây giờ tụi mình sẽ bắt đầu, đi ăn sáng. Đó, thì, cái bữa ăn sáng hôm nay của tụi mình, ăn với một cái view rất là đẹp luôn. Cái đối diện cái khung cảnh mọi người đang thấy đó là cao nguyên Di Linh, cao nguyên rất là rộng lớn và đẹp đẽ. Đó, thì cái quán ăn của mình, ở đây thì cái quán ăn có rất là ít các cái sự lựa chọn, đa phần họ chỉ bán, các món nước thôi. Nhưng mà, ở đây mình rất là thích quán này tại vì làm rất là sạch, và cái món hủ tiếu ở đây mình ăn cực kỳ ngon luôn mọi người ạ. Thịt thì tươi, rồi hủ tiếu nóng.
Thì sau khi mà ăn cái bữa sáng xong, tụi mình tiếp tục chụp hình, đi vòng vòng chụp hình các bạn rắn ở gần khu vực khách sạn. Thì gần cái khu vực homestay của mình thì cũng là một con rắn lục miền Nam thôi, tại vì rắn lục miền Nam ở đây rất là dễ dễ tìm. Thì anh lúc này anh Marco anh có nói là con Viper rất là dễ chụp tại vì nó đầm. Tính tới thời điểm hiện tại thì đã được 90 năm hơn, tính từ lần đầu tiên mà loài rắn này được tìm thấy tại Việt Nam. Thì đây chính là rắn kiếm An Nam. Khi mà nhắc tới cái loài rắn này á, thì chúng ta có thể nó được gắn liền chung với lại một cái câu chuyện của một nhà thực vật học thích động vật. Thì ông ấy tên là Eugen Pauwels. Thì ban đầu thì ông là một người sưu tầm cà phê cũng như là một nhà thực vật học người Pháp. Thì khi mà ông thì cũng ông rất là một trong những cái gọi là nổi tiếng nhất của ông vào cái thời điểm đó. Đó là ông đã phát tán cây cà phê trong tới nhiều vùng khác nhau ở Việt Nam trong cái thời kỳ Pháp thuộc. Nổi tiếng nhất thì đó là ông phát tán cây cà phê tới khu vực Khe Sanh, Quảng Trị, nơi mà ông đã gọi là ở lại đó vào những cái quãng thời gian cuối đời của mình. Thì trong ông xuất thân á, là từ một pháo binh đó, và vào năm 1909. Rồi sau đó thì vào năm 1909, rồi sau đó vào năm nhưng mà có vẻ là bởi vì cái sức hút của các cái khu vườn rừng nguyên sinh của Việt Nam của mình, cho nên là sau đó ông đã trở thành một nhà thực vật học cho Cục Lâm nghiệp Đông Dương vào năm 1922. Thì trong suốt quá trình ông làm việc thì ông đã đây thì trong suốt quá trình của ông khi mà ông làm việc, ông đã thu thập rất là nhiều mẫu vật của rất là nhiều loài thực vật, và trong trong số đó cũng có rất là nhiều loài động vật khác nhau, bò sát lưỡng cư, mà thường chủ yếu sẽ là bò sát lưỡng cư. Thì chính vì sau khi mà ông thu thập các mẫu vật thì các mẫu vật đó sau này được gửi về cho các nhà động vật học lâm thời tại thời điểm đó, rồi gửi cho lưu giữ các cái mẫu vật đó tại bảo tàng quốc gia Pháp. Và trong suốt quá trình mà ông thu thập các mẫu vật thì ông cũng có rất nhiều mẫu vật được lưỡng cư. Hiện tại có mình biết 2 cái được đặt tên theo tên của ông. Trong đó có một con cóc mày Pauwels và một con ếch nhẽo Pauwels. Đó là 2 mẫu vật được đặt tên theo tên của ông. Và vào năm 1933, khi mà lần đầu tiên ông tới khi ông tìm thấy được 3 mẫu vật của loài rắn này, thì lúc đó ông đã gửi về cho bên Bảo tàng Quốc gia Pháp để nghiên cứu. Nhưng mà cho đến tận gần 20 năm sau thì các mẫu vật đó mới được gửi qua bên Bảo tàng Quốc gia Mỹ để nghiên cứu. Và tại thời điểm đó thì các nhà nghiên cứu họ thấy loài rắn này rất là lạ, họ thấy loài rắn này siêu siêu lạ luôn. Xong rồi nhưng mà họ đã xem xét, họ nghiên cứu so sánh với những cái mẫu vật hiện có thì họ nhận ra đây là loài rắn thuộc cái chi rắn kiếm Oligodon. Và sau đó thì họ đã quyết định đặt tên cho cái bạn rắn kiếm này. Cái tên mình được ở cái nơi mà nó được tìm thấy đó là rắn kiếm An Nam, Oligodon An Nam Ensis. An Nam thì xưa nay là miền Trung. Và cho đến hiện tại thì mặc dù đã qua hơn 90 năm rồi, tuy nhiên thì loài rắn này vẫn có rất ít các cái bài báo khoa học, cũng như rất ít người gặp được loài rắn này. Tại vì không biết tại sao mà có vẻ là nó khá là ít gặp. Đây là một trong những cái video rất là hiếm thấy về cái loài rắn này, và cũng rõ ràng đẹp đẽ. Mình cũng thì mình ở đây hiện tại thì mình đang ở Lâm Đồng luôn, và rất là may mắn là mình đã gặp được loài rắn này ở khu vực Lâm Đồng này một lần nữa. Và mình cũng rất là hên khi mình biết được cái câu chuyện về cái bạn rắn kiếm An Nam này. Thì câu chuyện này mình được biết qua một cái bài viết của anh Luân ở trên Facebook. Rất cảm ơn anh Luân đã chia sẻ bài viết này, và mình cũng xin phép mình re-up lại để mình đọc lại cho mọi người, chia sẻ tới cho mọi người về câu chuyện của cái loài rắn kiếm An Nam này. Thì nếu mà có cái điều gì sai sót thì mong mọi người có thể góp ý cho mình để mình thay đổi, mình sửa nha mọi người. Cảm ơn mọi người nha. Đấy. Dễ thương ghê.
Mọi người có thể thấy đây để có cái màu sắc nữa. Mình nó hơi rung một xíu, mình cố gắng cho mọi người xem cái màu sắc của nó. Rất là đẹp luôn mọi người ơi. Mong là sau này cũng sẽ có nhiều loài rắn này vẫn sẽ được bảo vệ rất là nhiều ha. Thì sau video này thì mình sẽ đem loài rắn này thả lại thôi. Thì rất là may mắn mình gặp được nó nên mình quay một cái video cho mấy bạn. Bye bye. Bây giờ đã bắt đầu cái đêm thứ 2 đi săn rắn của tụi mình rồi mọi người ạ. Thì tiếp tục lại là một bạn rắn lục miền Nam nữa. Thì như mình có nói với mấy bạn từ đầu clip, thì rắn lục miền Nam ở khu vực này có rất là nhiều luôn. Và nó nhiều tới cái mức là gần như là mình chỉ thấy rắn lục miền Nam thôi. Và con rắn này mọi người có thể thấy là nó khá là đặc biệt ở chỗ là nó có những cái chấm màu trắng, chấm trắng ở trên cái lưng của nó rất là đẹp nha mọi người. Đây là cái điều mà mình rất là ít thấy ở các loài rắn lục khác. Thì tiếp đến vẫn là một bạn rắn lục miền Nam nữa luôn. Thì đó, trời, nó cắn cái con anh Marco á, ảnh đang cố gắng là ảnh sẽ thổi nó để dụ nó nhìn về phía ảnh để ảnh chụp hình đó mọi người. Thì đó là một cái cách để mà khiến cho tụi rắn lục nó quay mặt về phía mình. Tuy nhiên thì con rắn lục miền Nam này là một con cái rất bự luôn, nên là tụi mình phải thật là cẩn thận. Nếu mọi người có để ý thì nó đang quẩy đuôi, nó đang lắc cái đuôi rất rất là nhiều luôn, và nó đang cảnh cáo cho chúng ta rằng không nên chọc nó nữa mọi người ạ. Nó đang rất là giận dữ rồi đó. Đó, nó đang nhìn nè. Giờ mình đang cố gắng kéo nó xuống để kiếm một cái chỗ chụp hình. Bây giờ thì thôi, chụp hình xong rồi mình sẽ cho nó đi thôi. Cũng không muốn làm phiền nó quá nhiều nữa. Thì cái hệ sinh thái của cái khu vực mình đi á, là mình sẽ đi dọc theo cái con suối có rất là nhiều đá. Thì đây là một cái dạng mà cái cách nằm của một con rắn lục miền Nam để mà săn mồi. Thì nó đang nằm ở trong một cái hốc đá ở dưới suối. Thì lúc này suối nó chảy rất là nhẹ nên nó quyết định nằm ở đây mà đợi những con mồi. Thì như mọi người thấy là cái đường nước nó chảy vậy á, thì một lát sau sẽ có nhái này khi nó đi qua, thì nó nằm ở đây nó phục kích để săn mồi nha mọi người. Trong lúc mà mình đang khá là buồn, mình mới nói với anh khách của mình luôn là trời ơi, đi không có thấy con rắn nào mà cái đường đẹp quá. Thật ra cũng mới đi có 30 phút thôi, thì vừa nói xong là mình bắt được cái bạn rắn này mọi người ạ. Thì bạn rắn này có tên là rắn sải Bollinger, một loài rắn hoàn toàn vô hại luôn, mà nó khá là nhiều ở khu vực này nha mọi người. Thì con rắn này là một cái con rắn thuộc dạng là cái loài rắn sải á, thường tụi nó sẽ sống ở những cái vùng cao đó, và hoàn toàn vô hại với con người chúng ta nha. Con này thì nó rất là đẹp luôn, mình vừa bước chân mình thấy nó bò qua, mình lấy tao mình chụp liền luôn. Hên sao là chụp không trúng con rắn độc mà, chứ chụp trúng rắn độc là chắc rip rồi. Đó, mọi người thì thấy là con rắn sỏi Bollinger này nó khá là hiền lành và đầm tính luôn. Trước đó mình cũng gặp có một vài con, nhưng mà cái tính tình của nó khá là nhoi ấy. Nhưng con này khá là đầm tính, để mình có thể cầm mình quay cho mọi người coi một cách gần nhất, cận cảnh nhất có thể. Thì như mình đã nói thì khu vực này có quá nhiều các bạn rắn lục miền Nam luôn, và tụi nó có gần như ở khắp nơi luôn, nên là khi mà mình đi mình phải rất là cẩn thận để mà mình quan sát xem là tụi nó có nằm ở gần chân mình hay không, gần tay mình hay không, để mà đảm bảo an toàn cho chính bản thân mình cũng như là anh khách hàng của mình. Thì các bạn rắn lục miền Nam hôm nay đã bắt đầu ra rất là nhiều sau cái cơn mưa rất là lớn của cái ngày đầu tiên mà mình đi. Tụi nó nằm ở dưới khúc suối nè, rồi nằm sâu trong rừng. Đó, thường là tụi nó sẽ luôn nằm một cái dáng vẻ là đang đợi săn mồi, tại vì bây giờ đang là ban đêm mà, thì rắn tụi nó luôn săn mồi bây giờ ban đêm, cho nên là tụi nó đa phần khi mà mình thấy tụi nó vào ban đêm rắn lục á, là đều sẽ là nằm trong cái trạng thái là đang săn mồi hết. Đây cũng là một cái điều một cái dáng mà mình rất là thích ở tụi rắn lục, tại vì rắn lục thì nó nằm cái dáng và nó cũng rất là đầm tính nữa, nên rất là dễ chụp được những cái bức hình rất là đẹp. Thì đến cái đoạn này là mình đã bắt đầu thấy mệt rồi, và cũng đã bắt đầu khoảng tầm 1-2 giờ sáng. Thì lúc này mình với anh Marco có dừng lại chụp hình quay phim một xíu, xong rồi từ cái đoạn này mình sẽ bắt đầu đi về nghỉ ngơi, và ngày hôm sau các bạn hãy cùng theo dõi cái hành trình của mình và anh Marco ở Bình Thuận nha mọi người. Thì đây,
Lúc này là cô và mình đang rất là im lặng luôn. Trong đây là cô này là chủ của cái homestay và cô đang nuôi rất là nhiều con dong cát bình thường ở trong đây. Đó, để mình cho các bạn coi đó, mình tới cái nó chạy nè, nó chạy rất là nhanh luôn mà mình không có kịp, mình không có hình dung được để mình bắt nét tụi nó. Mà tụi dong cát Bình Thuận này nó rất là đẹp nha mọi người. Đó, mình rất là mong muốn. Thì cái món ăn tối của mình hôm nay rất là đầy đủ luôn. Ban đầu mình tính kêu gà nhưng mà thôi mình sẽ ăn hàu. Thì mình đã gặp được cái con rắn đầu tiên trong đêm nay rồi mọi người ạ. Thì bạn rắn này là một cái bạn rắn mục tiêu của chuyến đi lần này của tụi mình luôn. Thì bạn rắn này có tên là rắn chàm quạp, là một cái loài rắn rất là nguy hiểm và rất là phổ biến tại khu vực này luôn. Thì lúc mình chạy ngang qua đây thì nó đang bò qua đường đây. Đó, thì ở cái khu vực Bình Thuận này thì đa phần bọn chàm quạp ở đây nó có cái màu rất là như như cái sinh cảnh sống thôi, nó có một cái màu rất là cát, rất là sậm. Đó, thì lúc mà mình thấy thì anh Marco anh đang hỗ trợ mình quay những cái clip, sau đó mình sẽ hỗ trợ anh để chụp hình. Thì chào quạp ở đây thì đây là con đầu tiên, rồi sau con này tụi mình sẽ tiếp tục đi tìm coi là sẽ còn có bao nhiêu con chào quạp nữa nha mọi người. I lost my land bit Viper. Yeah, it's coming here. Đây là cái khoảnh khắc mà mình và anh Marco đang chụp hình cái bàn rắn chồng quạp. Thì thường thì cái tư thế này là cái tư thế thích nhất khi chụp chồng quạp, nó cuộn lại á. Đó, cuộn lại nhưng mà cuộn tròn thì tốt hơn nha, đẹp hơn nhiều so với cái tư thế này. Tư thế cuộn này cũng ok thôi, mà cuộn tròn xong rồi đưa cái đầu lên đó, nó mới giống với cái tên mà người ta hay gọi nó là rắn mình sống. Thì đi thêm một xíu nữa mình lại tiếp tục gặp thêm một con chào quạp nữa mọi người ạ. Thì con chào quạp này thì nó nằm cách chỗ con chào quạp kia chỉ khoảng tầm 10 mét thôi. Đó, mình đang cho mọi người xem thì hôm nay cái chuyến đi này mình đem theo một cái cây móc rắn bằng titanium, toàn bộ cây móc rắn bằng titanium luôn, thì rất là đẹp và nó cũng rất là vừa đủ, tức có cái chiều dài rất là phù hợp để mình sử dụng cho tương tác với các bạn chàm quạp. Thì như mọi người có thể thấy, mặc dù là mọi người thấy mình để nó rất là gần nhưng nó vẫn rất là xa nha mọi người, nó không có gần với lại cái mặt của mình đâu. Đây. Tiếp theo là tìm được thêm một con rắn nữa, thì con rắn này mình xém xíu nữa là mình đạp cái chân mình lên nó luôn, tại vì nó nằm sau cái bụi cỏ. Thì ban đầu mình đi từ hướng bên kia qua, rồi sau đó mình mới qua bên đây để mình quay nó cho rõ cho gần cho mọi người xem á. Thì rất là may mắn là mình thấy nó nằm sau cái bụi cỏ, cái mình giơ cái chân qua. Thì mình cũng không nghĩ là nó nằm ở đó luôn, cũng khá là hên khi mình di dời cái chân kịp đó mọi người. Tụi này ở đây khá là nhiều đấy. Và tiếp tục lại là thêm một con nữa, nhưng con này lại nhỏ hơn cái con lần trước. Con này thì size baby thôi, rất rất là bé luôn ấy, mà nó cũng đang khá là phòng thủ. Chàm quạp ở đây thì mình nãy giờ gặp được cũng mới 3 con thôi, để mình sẽ xem là sẽ gặp được thêm bao nhiêu con nữa. Nhưng mà kiểu như là mình sẽ kiếm, cái mục tiêu sẽ là kiếm thật là nhiều màu sắc khác nhau để mà chụp hình ấy, chứ giống nhau mà chụp đi chụp lại hoài màu nó giống nhau thì cũng hơi chán. Nên kiểu anh Marco nói với mình là sẽ không chụp nhiều đâu, khi nào mà gặp con nào có cái màu khác hẳn luôn á thì ảnh mới chụp. Đó, thì bây giờ nó đang pose vô cái dáng rất là đẹp, nên là mình với anh Marco mới chụp. Thật là cũng không có dám, không có hay muốn chụp nhiều, chỉ để dành thời gian để đi thôi. We forward and the thì tụi mình đã tiếp tục tìm thêm một bạn nữa. Thì bạn này lúc mà tụi mình đang đi xuống dưới đồi thì bạn rắn chàm quạp này bò ngang qua dưới chân mình luôn. Mình phát hiện nó lúc là nó đang bò nha mọi người. Thì nó bò khá là lẹ đấy. Cũng rất là nguy hiểm khi mà những cái con mà nó ban đêm nó di chuyển vậy á, mình không để ý mình rất là dễ mình dậm lên tụi nó. Những cái cú cắn của những cái con chàm quạp này gây ra những cái vết thương rất rất là nặng, nó có thể tháo khớp luôn nha mọi người. Tiên thì ngày xưa mình đã từng bị một lần bị rắn lục đuôi đỏ cắn rồi, đau lắm, nên là mình tương tác với mấy con rắn chào quạp này cũng rất là cẩn thận ấy. Đó, thì cứ đi một xíu lại gặp thêm một con, mình cứ quay cho mấy bạn xem một khúc nhỏ thôi, xong rồi cứ để cho tụi nó vô bụi. Tại vì chàm quạp thì tụi nó rất là giống nhau, chủ yếu ở đây thì nhiều nữa, cho nên là nếu mà mình quay cho mọi người xem á, người để ý là những cái màu của tụi nó nó khác nhau như nào, những cái tư thế nằm của những con chòng quạp này nó ra làm sao,
nằm khác nhau, hay là cách cái hoạt động của tụi nó, mình cũng trông người xem những cái đó là nhiều nhất thôi. Chứ, chàm quạp mà gặp nhiều quá thì cũng hơi ngán á, giống như cái gì mà mấy bạn ăn nhiều quá nó cũng bội thực nữa, tại cái vùng này nó giống gì chỉ có con chàm quạp à, nên là cũng hơi khó để mình, cho mọi người Except the xem, venom những cái con and khác. yeah, Lúc này cái con rắn này á là con rắn thứ 10 mà mình gặp rồi. Thì cùng lúc đó mình với anh Marco đã chia ra thành hai nhóm để đi tìm. Thì anh Marco cũng gặp được 9 con, nghĩa là tổng cộng đêm nay tụi mình đã gặp được 19 con rắn chàm quạp mọi người ạ. Tụi mình chỉ đi bộ khoảng tầm có một cây rưỡi gì thôi, nhưng mà lại có rất là nhiều những bạn chàm quạp ở khu vực này luôn. Thì đây có một khu vực rất là xa nhà dân, nên là mình cũng sẽ xin phép mình sẽ bảo mật những cái khu vực này để mà bảo vệ an toàn cho những cái bạn chào quạt này nha mọi người. Mình cũng rất là cảm ơn mọi người đã xem đến cuối video, và mong mọi người sẽ like và subscribe video cho mình nhé.